chuyện về một tà thuật khá là nổi tiếng của Trung Hoa thời kỳ cổ xưa. Không biết mọi người đã bao giờ nghe đến tà thuật nuôi cổ trùng bao giờ chưa ạ? Chỉ một con sâu nhỏ bé thôi mà có thể khiến cho con người ta phát điên, phát dại, thậm chí là toàn thân thối rữa luôn á. Khi mà nuôi cổ trùng này, nó sẽ độ cho gia chủ của nó phát tài, phát lộc, thăng quan tiến chức, thậm chí là cải lại được số mệnh luôn mọi người. Cho nên con người ta vì lòng tham trước mắt, bất chấp mọi hậu quả, sử dụng tà thuật để nuôi cổ trùng, cho đến khi tai họa ập đến, lúc này có hối hận cũng đã quá muộn màng, phải trả một cái giá rất là đắt. Sau đây sẽ là một câu chuyện về một người đàn ông sử dụng tà thuật nuôi cổ trùng để cải mệnh. Tương truyền rằng ngày xưa ở một vùng đất nọ có một người tên là Vương Hén. Ông này là thương nhân, do không có gặp thời cho nên làm ăn thua lỗ, nợ nần thì chồng chất. Đang lúc túng quẫn thì có một người tiên sinh họ Lưu là bằng hữu sinh thời của cha ông này đến thăm. Biết ông này giỏi về phong thủy và bùa chú cho nên Vương Hán có nhờ Lưu tiên sinh nuôi giúp mình cổ trùng nha mọi người. Nhưng Lưu tiên sinh ngay lập tức từ chối, không có đồng ý. Hắn ta năn nỉ rất là nhiều nhưng vẫn không có kết quả, cho nên hắn ta mới nói rằng là lúc sinh thời cha tôi từng cứu ông một mạng, ông vẫn chưa đền đáp ơn nghĩa này, vậy ông đã quên rồi sao? Tiên sinh lúc này không còn cách nào để từ chối được nữa, cho nên bắt buộc ông ta phải đồng ý. Nhiều ngày tiếp theo sau đó, ông này đi tìm bắt rất là nhiều những cái loại côn trùng cực kỳ độc luôn mọi người, bỏ vào một cái hũ sành. Sau nhiều trận chiến để cho chúng nó cắn xé lẫn nhau thì có một con duy nhất sống sót. Con này là độc địa nhất và hung hãn nhất. Vào những ngày tiếp theo sau đó thì ông này nuôi cái con côn trùng này với những cái loại cỏ độc khác nhau nha mọi người. Và đặc biệt hơn là bắt Vương Hén mỗi ngày phải nhỏ vào đó một giọt máu để cho con côn trùng này uống. Sau 49 ngày thì con côn trùng này nó chết đi và ông ta mới kêu Vương Hán bỏ nó vào một cái lư hương và bài bàn thờ ra cúng giống như mình cúng tổ tiên vậy á. Đến khi nào mà thấy cái lư hương này nó phát ra ánh sáng màu lục nhạt thì lúc đó đã thành công rồi. Và sau khi thành công, Lưu tiên sinh cáo từ Vương Hán ngay lập tức và quay về nhà. Từ ngày hôm đó, Vương Hán cũng cảm nhận được lời nói của cổ trùng và cũng có thể trò chuyện được với nó. Cho nên từ đó công việc của ông ta cũng suôn sẻ hơn rất nhiều mọi người. Cổ trùng yêu cầu Vương Hán mỗi ngày phải dâng lên cho nó 2 cái quả trứng gà sống. Nhưng sau khi cúng xong mang xuống, bề ngoài 2 cái quả trứng gà này còn rất nguyên vẹn, không hề có dấu hiệu bị đập bể gì cả hết nha. Nhưng bên trong đã không còn lòng trắng hay là lòng đỏ trứng gà bên trong nữa rồi. Và sau khoảng vài tháng sau, công việc làm ăn của Vương Hán quả nhiên rất là suôn sẻ, thuận lợi, làm đâu thắng đó. Lúc này cổ trùng yêu cầu Vương Hán mỗi ngày phải dâng lên cho nó 2 cái con gà sống mọi người. Sau khi cúng xong, trên mâm chỉ còn duy nhất 2 cái nhúm lông gà thôi nha. Sau qua thêm 1 năm nữa mọi người, Vương Hán bỗng trở nên rất là giàu có. Lúc này cổ trùng yêu cầu hắn ta xây dựng cho nó một cái linh đường lớn, bên trong lúc nào cũng đèn nến khói hương nghi ngút, không có được ngừng nghỉ. Mặc dù công việc này tốn rất là nhiều tiền mọi người, nhưng Vương Hán vẫn cố gắng làm theo lời cổ trùng. Qua khoảng thêm vài tháng nữa, đến một ngày, cổ trùng đột nhiên nói với Vương Hán rằng là ta nay ăn thịt gà đã kéo rồi, ngươi hãy mang trẻ con về đây cho ta ăn thịt. Đương nhiên là Vương Hán không có đồng ý rồi mọi người, nhưng ông ta biết rằng là nếu như không mang trẻ con về cho nó ăn thịt thì người bị ăn thịt chính là con gái của mình. Vương Hán lúc này mới ngộ ra cái con cổ trùng này thật ra nó vô cùng đáng sợ, nó sẽ không bao giờ giúp đỡ không công cho mình. Cho nên ông ta nảy ra một cái ý định đem cái lư hương bên trong của con cổ trùng mọi người đem ra bên ngoài sông để mà vứt đi. Nhưng sau khi mà ông ta vứt đi trở về, nhìn lên cái bàn thờ thì cái lư hương cùng với con cổ trùng vẫn còn yên nguyên trên bàn thờ đó luôn nha mọi người. Cho nên ông ta mới chất một cái đống củi thật to mọi người, để cái lư hương bên dưới để mà đốt. Nhưng sau khi củi đã cháy tàn rụi rồi mọi người thì nhìn xuống bên dưới, cái lư hương cùng với cái con cổ trùng bên trong vẫn còn yên nguyên. Lúc này cổ trùng tức giận mà nói rằng là ta là vô hình trong không gian, ngươi không thể hại được ta, ta đã cho ngươi sự giàu có đáp ứng hết tất cả mọi nguyện vọng của ngươi, vậy tại sao ngươi lại không đáp ứng yêu cầu của ta, có phải ngươi chết rồi không? Vương Hán lúc này hoang mang tột độ luôn, cầu xin cổ trùng cho hắn ta thời gian vài ngày để có thể xử lý. Cổ trùng cho hắn thời gian 3 ngày, nếu như không đem trẻ con về cho nó ăn thịt thì sẽ ăn thịt hết gia đình của Vương Hán. Vương Hán biết
tai họa đã ập đầu rồi mọi người, cho nên ngay lập tức đi đến nhà của Lưu Tiên Sinh để cầu cứu. Khi mà ông ta đến nhà của Lưu Tiên Sinh thì thấy Lưu Tiên Sinh lúc này hai mắt đã mù rồi, ngũ quan thì biến dạng vô cùng xấu xí. Ông ta vô cùng hoảng sợ, đến để hỏi nguyên do thì Lưu Tiên Sinh nói rằng là ta đã giúp ngươi tạo ra cổ trùng đã làm trái với đạo trời, cho nên bị trừng phạt như thế này là đúng. Nếu như ta không phải vì đền ơn cứu mạng của cha ngươi, ta sẽ không bao giờ làm những chuyện hung thiên hại lý như thế này cả. Sau khi nghe Lưu Tiên Sinh nói như vậy, Vương Hán rất là hoảng sợ, bèn kể hết sự tình của mình cho Lưu Tiên Sinh nghe, với mong muốn Lưu Tiên Sinh có thể giúp đỡ được mình. Mọi người, Lưu Tiên Sinh mới nói rằng là con người ta vì lòng tham không đáy cho nên luôn tạo ra những điều trái ngang. Ngươi vì muốn cải mệnh mà thành, nay ngươi cũng vì muốn cải mệnh mà bại. Nếu như ngươi muốn khử nó thì ta e số mệnh của ngươi không thọ, bởi vì nó đã hút hết tinh hoa của ngươi rồi. Nhưng do Vương Hán kiên quyết quá mọi người, cho nên ông ta mới kêu Vương Hán về lấy cái lư hương bên trong có con cổ trùng đó đi cùng với mình đến miếu thần hoàng, khẩn xưng thần hoàng có thể giúp đỡ họ trừ khử tà ma. Sau khi khấn bái xong rồi thì ông ta kêu Vương Hán đem cái lư hương đó ra phía sau miếu để chôn xuống. Sau khi chôn xong rồi thì quả nhiên cái con cổ trùng đó không có theo họ đi về được nữa, thì ông Lưu Tiên Sinh mới nói với Vương Hán rằng là cái con cổ trùng này nó được chôn ở dưới đất, sau 49 ngày không được cúng bái nó sẽ dần tiêu biến đi, nhưng cái vọng đen của nhà ngươi sẽ quay trở lại cùng với cái nghiệp chướng này của ngươi. Quả nhiên qua tháng sau, Vương Hán làm ăn ngày càng thất bại, cộng thêm với việc bị lừa đảo nữa mọi người, cho nên khuynh gia bại sản luôn. Qua khoảng thêm vài tháng nữa thì ông này bỗng mắc một căn bệnh lạ nha mọi người, toàn thân thì không thể nào mà cử động được, sống như người thực vật nữa mọi người, đau đớn vô cùng hành hạ với cái căn bệnh đó của ông ta. Mặc dù gia đình của ông ta cũng chạy chữa thuốc thang rất là nhiều nhưng vẫn không hề thuyên giảm nha mọi người. Lưu Tiên Sinh lúc này mặc dù hai mắt mù nhưng vẫn cũng hay ghé thăm Vương Hán. Mỗi lần ghé thăm ông ta đều thở dài và nói rằng là cái con cổ trùng này nó đã hút hết tinh hoa của Vương Hán rồi, cho nên ông ta sẽ sống không bằng chết. Và cho dù có chạy chữa thuốc thang đến mức độ nào đi chăng nữa cũng sẽ không thể nào mà cứu vãn được đâu. Cho nên mình mới nói, cho dù mà mọi người có sử dụng những cái tà thuật hay là những cái bùa ngải gì đi chăng nữa thì cuối cùng mình cũng sẽ bị trừng phạt, cũng sẽ bị quật lại thôi. Ngày xưa cách đây khoảng 5 năm ở gần nhà em có một chị đó mở quán nước đó mọi người. Trước khi chị đó mở ra thì xung quanh cũng có khá là nhiều những cái quán nước luôn mọi người, nhưng từ khi chị đó mở ra thì đột nhiên tất cả khách luôn nha mọi người đổ dồn lại quán của chị đó hết luôn, và những cái quán xung quanh đó mọi người ế kinh khủng luôn, không có khách luôn mọi người cũng không hiểu cái lý do vì sao luôn mọi người. Qua khoảng tầm gần 2 năm thôi mọi người chứ không có lâu đâu nha, thì tự nhiên chị đó khách dần dần thưa ra, cho đến một ngày cả gia đình chị đó biến mất mọi người, hai vợ chồng cùng với một đứa con bỏ xứ mà đi luôn mọi người. Sau này khi mà được người nhà kể lại thì người ta mới biết được rằng là bà này phải chơi ngải với mọi người, ở nuôi ngải trong nhà mọi người. Nếu như mà để ý vô quán thì sẽ có một cái bàn thờ ở phía trên và sẽ có một cái tấm vải để che lại. Bà nuôi ngải hàng ngày, đốt nhang cúng bái mọi người, nhưng do sau này không đáp ứng được nhu cầu cho nên bị ngải quật lại đến mức phải lâm vào nợ nần và phải bỏ xứ đi biệt luôn á mọi người. Đó là câu chuyện mà Thảo muốn kể với mọi người trong video ngày hôm nay. Và nếu như mọi người muốn Thảo làm tiếp phần 2 về cái thuật nuôi cổ trùng này thì mọi người có thể để lại comment của mình ở phía bên dưới phần bình luận, hoặc nếu như mọi người có câu chuyện nào của riêng mình mọi người muốn Thảo chia sẻ trên đây thì mọi người có thể gửi vào Facebook hoặc là vào email của em nha. Thảo rất cảm ơn vì mọi người đã xem đến hết clip nè, và bây giờ thì Thảo xin nói là chào thân ái và hẹn gặp lại mọi người trong những video kể chuyện tâm linh tiếp theo. Bye. Đừng quên nhấn like video và hãy nhấn đăng ký kênh nếu như mọi người chưa đăng ký để đón xem những video mới nhất của Tâm Thảo nhé. Còn bây giờ xin nói lời chào thân ái và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Xin chào.